Chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một món ăn, đó chính là cà ri chay. Bây giờ thì cùng mình vào bếp thôi. Nguyên liệu chính của mình ngày hôm nay gồm có đó là tàu hũ chiên và đùi gà sả nha. Cái này là mình dùng đùi gà sả chay. Ngoài ra gia vị của mình sẽ có là muối nè, bột ngọt nè, đường nè, hạt nêm nè, cà rốt mình sẽ chuẩn bị là 2 quả nha, và khoai lang cũng như là khoai tây, hành và tỏi. Không thể thiếu ở đây đó chính là sả nè, hành nè, ngò rí nè, và đặc biệt là mình sẽ có thêm là sữa đặc nè, bột cà ri và dầu cà ri. Ngoài ra thì mình sẽ chuẩn bị thêm ở đây đó chính là khoảng 400ml nước cốt dừa nha. Và bây giờ cùng mình sơ chế nguyên liệu thôi nào. Đầu tiên thì mình sẽ cắt khoai tây nha. Khoai tây này mình đã bào vỏ trước rồi và mình đang ngâm qua trong cái nước muối á nha, để cho nó đỡ thâm. Thì bây giờ mình sẽ lấy ra mình cắt khoai tây trước ha. Khoai tây thì cả nhà cắt cho mình là cắt khúc nha, từng khúc to to một xíu, để khi mà mình hầm cà ri á thì nó sẽ không bị nát ha. Đó, mình sẽ cắt khúc to như vậy nha. Sau đó mình sẽ bỏ lại trong cái nước muối để cho nó không bị thâm ha. Khi cắt khoai tây xong thì mình cũng sẽ bắt đầu cắt khoai lang luôn nha. Khoai lang mình cũng sẽ cắt như vậy, mình sẽ cũng cắt từng khúc như vậy nha. Tiếp theo thì mình sẽ cắt cà rốt luôn nha. Cà rốt thì mình cũng sẽ cắt khúc như vậy ha. Mọi người cắt cho mình những cái khúc vừa phải nha, cũng khúc to như vậy nè. Sau khi mà cắt cà rốt thì bây giờ mình sẽ tiếp tục là băm sả nha. Mình sẽ đập dập sả và mình sẽ cắt khúc luôn ha. Tiếp đến thì mình sẽ cắt hành lá ha. Cái phần đầu của hành lá thì mình sẽ cắt khúc ra như vậy. Đó, phần sau á, thì mình sẽ cắt nhỏ ra, sẽ cắt khúc nhỏ. Tiếp theo thì mình sẽ đến phần cắt tàu hũ ha. Thì tàu hũ ở đây mình sẽ cắt thành từng khúc. Mình sẽ Sau khi mà cắt tàu hũ xong thì bây giờ mình sẽ chuyển sang phần đùi gà sả chay ha. Thì mình cũng sẽ cắt từng lát của cái phần đùi gà này nha. Sau khi mà dầu của mình nó sôi, nó nóng lên rồi á, thì mình sẽ bắt đầu cho sả và phi thơm ha. Mình sẽ cho một muỗng cà ri. Cái này là cà ri bột đó nha. Để vào, xong rồi mình sẽ đảo lên, đảo cho nó thơm lên ha. Đó, cho nó tạo cái phần màu như vậy nè. Sau khi mà mình đã đảo đều qua cái cà rốt thì mình sẽ cho vào đây là một ít nước dừa nha. Mình sẽ đổ cho sấp mặt nha. Cái phần nước dừa này mình sẽ chia thành 2 lần, chứ mình không hoàn toàn là đổ hết đâu nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu nêm nếm gia vị ha. Mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê đường nha, và 1 muỗng cà phê hạt nêm. Và bây giờ mình sẽ chờ cho cà rốt chín mềm trong khoảng tầm là 5 phút để cho cà rốt nó thấm gia vị hơn nữa nha. Và trong lúc đó thì mình sẽ bắt đầu sơ chế những nguyên liệu khác nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu là chiên khoai lang và khoai tây nha. Mình chiên khoai lang với khoai tây như vậy là để cho khi mà tí nữa mình bỏ vô cái nồi nước lèo của mình á, thì mình sẽ không có bị rụt nha, nó sẽ không có bị nát ra. Bây giờ là khoai lang của mình nó đã vàng đều hết 2 mặt rồi nè. Mình sẽ bắt đầu gấp khoai lang ra ha. Mình không có để cho nó chín rụt quá đâu nha, nó không có chín vàng thì như vậy thì nó sẽ cứng hơn. Nó chín vừa tầm như vậy thôi nè. Đó, mình sẽ chiên khoai tây cho nó vừa tới như vậy thôi ha. Và bây giờ mình sẽ gấp ra dĩa được rồi nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu là cho cà rốt cũng như là khoai lang vào trong cái nồi nước dùng của mình luôn ha. Mình sẽ cho cà rốt và khoai lang vào. Và sau đó mình sẽ cho cái phần nước cốt dừa còn lại vào hết luôn nha. Mình sẽ đổ hết cái phần nước cốt dừa luôn. Và mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh dầu của cà ri á, cái nước dầu cà ri á nha. Mình sẽ cho vào đây là khoảng 1 muỗng canh.
để cho nó tạo được cái độ thơm nè, cũng như là cái màu của phần cà ri ha. Bây giờ thì mình sẽ cho vào đây khoảng là 500ml nước sôi nữa ha. Mình sẽ cho nước sôi để cho củ quả của mình nó sẽ nhanh chín hơn nha. Và bây giờ mình sẽ bật lửa lớn để cho cái phần nước của mình sẽ trong phòng là khoảng 10 đến 15 phút để cho rau củ của mình nó chín mềm. Thì sau đó mình sẽ cho phần sữa đặc vào ha. Bây giờ thì mình sẽ cho vào đây là khoảng 2 muỗng canh sữa đặc nữa nha. Sau khi mà mình cho sữa đặc thì tiếp theo thì mình sẽ cho nốt cái phần tàu hũ cũng như là cái phần đùi gà xả chay vào luôn ha. Mình sẽ cho vào. Bây giờ là cái nồi cà ri của mình là rất là thơm luôn rồi đó. Và cuối cùng sau khi mà mình cho tàu hũ và cái phần đùi gà xả chay vào thì để cho cái phần nước cà ri của mình nó thơm hơn nè, nó dậy mùi hơn thì mình sẽ cho cái phần sả và cái phần bột cà ri mà lúc đầu mình xào á, mình sẽ cho vào cuối cùng luôn nha, để cho nó tạo cái độ thơm. Và cái phần bột mà dính trong chén này nè, mọi người cũng sẽ dùng cái nước lèo của mình, cái nước cà ri của mình để mình tráng đều và mình sẽ cho vào hết để cái phần bột cà ri của mình nó sẽ dậy mùi lên thêm ha. Mình sẽ không cho nó chín quá kỹ nha. Bây giờ là mình đã thấy là nó sôi như vậy nè, và mình đã thấy được rồi, mình sẽ tắt bếp và cùng thưởng thức thôi. Vậy là món cà ri chay của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ thì mình sẽ cùng thưởng thức nha. Mình sẽ gấp một miếng tàu hũ trước đi ha. Một miếng đùi gà chay, cà rốt. Đây mọi người có thể thấy cái phần khoai tây của mình lúc nãy mà mình chiên lên nè, nó sẽ không có bị nát ra ha, nó vẫn giữ nguyên cho mình luôn nha. Đó. Mình sẽ múc một ít nước nữa ha, sẽ chan vào đây là một ít nước nữa. Cái nước cà ri của mình nè, nó sóng sánh nè, nó rất là đặc luôn, thơm, nó dậy cái mùi của cái cà ri lên nè. Rồi, thơm quá. Món này thì các bạn có thể ăn với bún cũng được nha, ăn với bánh mì cũng được. Thì hôm nay mình sẽ ăn với bánh mì nha. Mình sẽ chấm với cái nước trước nha. Mình sẽ thử với cái nước trước. Cái nước nó rất là sánh luôn nè. Mình vừa chấm vô á mọi người, ăn vô là cái mùi cà ri là nó nồng, nó tỏa ra, nó rất là thơm luôn. Cộng với cái mùi xả phi ban đầu á, với lại nó có một chút là béo béo của cái nước cốt dừa nữa, rất là thơm và béo ngậy luôn nha. Mình sẽ thử cái phần củ của mình trước nha, cà rốt đi ha. Cà rốt nó vẫn giữ được cái độ ngọt này nha, nó vừa mềm tới luôn, nó không có quá bị bủng đâu. Và cái phần khoai tây nữa nè. Nó có cái độ bùi bùi nhẹ này nha, xong nó vẫn ngọt nè, nó vẫn giữ được cái độ mềm của cái khoai tây chứ. Khi mà ăn cái rau củ quả này nè, mình ăn chung kết hợp với lại đậu hũ nè, cũng giống như là cái đùi gà xả chay á, nó hòa quyện và nó thơm nha. Cái mùi đùi xả chay nó đã có cái xả ở trong rồi, nó rất là thơm luôn, và nó sẽ không có bị chỏi nhau đâu, nó rất là hòa quyện luôn.
Và đây là công thức mà mình chia sẻ đến cho mọi người. Nếu mà mọi người thấy hay thì hãy cho mình một like, một share và một comment nha. Ok, chúc các bạn thành công. Nếu các bạn thành công thì cũng comment cho mình biết nữa nha. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.